Sự kiện nóng nhất trong ngày 1 tháng 7 vừa qua phải kể đến là kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc. Trong bài phát biểu tại quảng trường Thiên An Môn, ông Tập Cận Bình ca ngợi thế giới mới do Trung Quốc tạo nên, đồng thời đưa ra lời răn đe đáng sợ. Nếu thế lực nước ngoài nào bắt nạt Trung Quốc sẽ bắt họ đổ máu ngay trước vạn lý trường thành. Bài phát biểu này còn nhắc đến Đài Loan với những lời cảnh báo sắc lạnh. Trong đó ông Tập đòi sẽ đạp nát nỗ lực đòi độc lập của Đài Loan. Hòn đảo nói gì? Đáp trả xong, lập tức lính trinh sát Đài Loan tổ chức diễn tập gửi tín hiệu sẵn sàng chiến đấu. Tiếp tục châm ngòi cho lửa giận ở Trung Quốc, Mỹ và Đài Loan đối thoại thương mại sau 5 năm. Tại Biển Đen, làn sóng căng thẳng tranh giành lãnh hải cũng đang quyết liệt không kém. Không chịu thua Ukraine và NATO, Hải quân Nga tổ chức tập trận bắn đạn thật ở Biển Đen. Các thông tin khác đáng chú ý, ông Biden đến Florida chia buồn với gia đình các nạn nhân vụ sập chung cư. Israel hy vọng sẽ mở rộng mối quan hệ tốt đẹp với các nước vùng vịnh. TikTok xóa gần 62 triệu video vi phạm trong quý 1 2021. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Phi Yến chào mừng quý vị cùng đến với bản tin Thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FBNC. Kính thưa quý vị, ở sáng ngày 1 tháng 7 vừa qua tại quảng trường Thiên An Môn, trong lễ kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc, ông Tập Cận Bình đã ca ngợi một thế giới mới do người dân Trung Quốc tạo ra, đồng thời cảnh báo các thế lực nước ngoài cố gắng bắt nạt quốc gia này sẽ bị vùi dập. Trong bài phát biểu trên truyền hình dài 1 giờ từ quảng trường Thiên An Môn, sau khi xem các máy bay chiến đấu xếp thành hình số 100, ông Tập Cận Bình đã cam kết xây dựng quân đội của Trung Quốc, cam kết thống nhất Đài Loan và nhấn mạnh quyền tự trị do Hồng Kông và Macau nắm giữ. Người dân Trung Quốc không chỉ giỏi đập tan thế giới cũ, họ còn tạo ra một thế giới mới. Chỉ có chủ nghĩa xã hội mới có thể cứu Trung Quốc. Người dân Trung Quốc sẽ không bao giờ cho phép bất kỳ thế lực nước ngoài nào bắt nạt, đàn áp hoặc khuất phục họ. Bất cứ ai dám thử làm điều đó, người đó sẽ phải đổ máu trước vạn lý trường thành, được rèn bởi hơn 1,4 tỷ người Trung Quốc. Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản và Chủ tịch Tập Cận Bình, Trung Quốc đã phục hồi nhanh chóng sau sự bùng phát của đại dịch Covid-19 và có lập trường quyết đoán hơn trên trường quốc tế. Tuy nhiên, Bắc Kinh phải đối mặt với những lời chỉ trích từ bên ngoài về vấn đề Hồng Kông và Tân Cương, đồng thời phải đối mặt với triển vọng nhân khẩu học đang xấu đi, có thể ảnh hưởng đến tăng trưởng kinh tế dài hạn. Ông Tập cho biết Trung Quốc đã đạt được mục tiêu trong năm là xây dựng một xã hội thịnh vượng vừa phải. Sau khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh nguyên tắc một Trung Quốc và kêu gọi phá hủy nền độc lập của Đài Loan vào ngày kỷ niệm 100 năm Đảng Cộng sản Trung Quốc vào thứ Năm 1 tháng 7. Ngay trong ngày, thì Hội đồng các vấn đề đại lục của Đài Loan MAC đã lên tiếng đáp trả, kêu gọi Bắc Kinh chú ý đến thực tế chính trị và coi trọng dư luận ở Đài Loan. Vì chỉ khi nào Trung Quốc biết tôn trọng các khái niệm hòa bình, bình đẳng, dân chủ, đối thoại, thì các cuộc đối thoại mang tính xây dựng mới có thể diễn ra. MAC cho biết việc Trung Quốc áp dụng các cải cách thị trường tự do đã thúc đẩy sự phát triển kinh tế của nước này. Tuy nhiên, sự đàn áp chính trị và ảnh hưởng ngày càng tăng của nhà nước đối với nền kinh tế cho thấy nước này đang thụt lùi. Cơ quan này còn cho biết tác động tiêu cực của Trung Quốc đối với trật tự quốc tế đã trở thành mối đe dọa đối với an ninh khu vực và nền dân chủ trên toàn thế giới. Không những thế, theo Military News Agency, Lữ đoàn Bộ binh cơ giới 234 của quân đội Đài Loan đã tiến hành các cuộc diễn tập trinh sát và sẵn sàng chiến đấu. Lữ đoàn đã điều động xe bọc thép Clouded Leopard đến các vị trí chiến thuật, trong khi các binh sĩ phản ứng với các tình huống chiến đấu mô phỏng để làm quen với điều kiện thời chiến và tăng cường huấn luyện. Chỉ huy giám sát cuộc tập trận cho biết quân đội không thể chểnh mảng dù chỉ một ngày, đồng thời nói thêm rằng huấn luyện nghiêm ngặt và liên tục là cách duy nhất để bảo vệ hòn đảo. Thông qua các cuộc diễn tập, các binh sĩ có thể học cách xử lý bất kỳ tình huống nào, đồng thời trau dồi kỹ năng của mình. Cuộc tập trận này theo sau các cuộc tập trận của Thủy quân lục chiến và Bộ Chỉ huy phòng thủ Matsu diễn ra vài ngày trước đó. Cùng ngày, Trung Quốc kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản, Mỹ và Đài Loan quyết định nối lại cả trao đổi về khung thương mại và đầu tư sau 5 năm đình trệ giữa lúc hai bên muốn tăng cường quan hệ thương mại để đối phó áp lực từ Bắc Kinh. Vào ngày 1 tháng 7, Nikkei Asia đưa tin trợ lý đại diện thương mại Mỹ Terry McCartin và Zhang Jiani, phó đại diện thương mại thuộc phòng đàm phán thương mại Đài Loan, đã trao đổi về sở hữu trí tuệ, thương mại điện tử và chuỗi cung ứng.
Nội dung cuộc họp đề cập tới cách đơn giản hóa xuất nhập khẩu vaccine ngừa COVID-19. Nhà lãnh đạo hòn đảo Thái Anh Văn mô tả cuộc gặp hôm 30 tháng 6 là bước quan trọng trong thương mại song phương, nhưng hai bên dường như chưa có hành động cụ thể nào để hướng tới thỏa thuận thương mại tự do. Được biết, vào năm 1994, Mỹ và đảo Đài Loan từng ký thỏa thuận khung về thương mại và đầu tư TAFA để làm tiền đề cho thỏa thuận thương mại tự do. Thế nhưng các cuộc trao đổi trì hoãn trong 24 năm, chủ yếu do hòn đảo không cho phép nhập khẩu thịt lợn Mỹ có chứa chất tạo nạc tractopamine. Năm 2010, Mã Anh Cửu, cựu lãnh đạo hòn đảo, ký thỏa thuận thương mại với Trung Quốc đại lục có tên Thỏa thuận khung về hợp tác kinh tế. Thương mại giữa hai bờ bùng nổ. Trong những năm sau, Mỹ ngừng tổ chức đối thoại với hòn đảo trong khuôn khổ TIFA. Vào năm 2016, lúc này hai bên quay trở lại bàn đàm phán trong bối cảnh chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden mong muốn quan hệ hợp tác thân thiết với Đài Bắc để gây áp lực với Bắc Kinh. Đảo Đài Loan cũng nhượng bộ bằng cách gỡ bỏ hầu hết các lệnh cấm với thịt lợn chứa chất tạo nạc vào tháng 1. Tuy nhiên, con đường để hai bên đạt thỏa thuận thương mại mới vẫn gặp nhiều vật cản. Mới đây thì hạm đội Biển Đen của Nga cho biết các tàu chiến của nước này đã tiến hành một cuộc tập trận bắn đạn thật ở Biển Đen khi Ukraine và các nước NATO tổ chức cuộc tập trận quân sự trong cùng khu vực. Cuộc tập trận Sea Breeze do Ukraine và Mỹ dẫn đầu diễn ra sau khi căng thẳng giữa NATO và Moscow tăng cao sau khi vào tuần trước Nga cho biết họ đã bắn cảnh cáo và thả bom vào đường đi của một tàu chiến Anh để trục xuất tàu này khỏi vùng lãnh hải của họ gần Crimea. Trước đó, Moscow đã kêu gọi hủy bỏ cuộc tập trận Siberia trước khi nó bắt đầu và Bộ Quốc phòng nước này cũng cho biết họ sẽ phản ứng để bảo vệ an ninh quốc gia nếu cần thiết. Hạm đội Biển Đen của Nga cho biết trong một tuyên bố hôm thứ Năm rằng các thủy thủ đoàn của hai tàu đổ bộ lớn đã bắn vào các mục tiêu trên biển và trên không ở Biển Đen. Cuộc diễn tập diễn ra 2 ngày sau khi Nga thử nghiệm hệ thống phòng không ở Crimea. Siberia 2021 sẽ kéo dài 2 tuần và có sự tham gia của khoảng 5.000 nhân viên quân sự từ NATO và các đồng minh khác, cùng khoảng 30 tàu và 40 máy bay với tàu khu trục tên lửa USS Gross và lực lượng thủy quân lục chiến Mỹ tham gia. Các thông tin liên quan đến Mỹ, thưa quý vị, mới đây thì cựu Tổng thống Donald Trump đã quyết định về việc có ra tranh cử trong cuộc bầu cử năm 2024 hay không, nhưng từ chối tiết lộ quyết định của mình. Thông tin này được chính ông Trump nói với người dẫn chương trình của đài truyền hình Fox News Sean Hannity. Trước đây, cựu Tổng thống Mỹ chưa bao giờ công khai việc liệu ông có tranh cử vào năm 2024 hay không. Một số người ủng hộ đảng của ông lo sợ rằng nếu vậy, có khả năng ông sẽ gây bất lợi cho các ứng cử viên đảng Cộng hòa ôn hòa đang tranh cử trong các cuộc đua quốc gia hoặc khơi lại các ý kiến tranh luận về vai trò của ông trong cuộc bạo loạn ở Điện Capitol ngày 6 tháng 1. Mới đây, Business đưa tin, trong bảng xếp hạng mới cập nhật về các tổng thống Hoa Kỳ, tổng thống đứng thứ 45 của Mỹ, ông Donald Trump, đã trở thành một trong những nhà lãnh đạo tồi tệ nhất trong lịch sử nước Mỹ. Vừa qua thì gia đình của cựu Bộ trưởng Quốc phòng Donald Rumsfeld thông báo kiến trúc sư cuộc chiến của Mỹ ở Iraq và Afghanistan đã qua đời ở tuổi 88. Theo cựu Tổng thống George Walker Bush, ông Rumsfeld là một quan chức gương mẫu và là một người rất tốt. Ông Rumsfeld đã kêu gọi sự lật đổ lãnh đạo Iraq Saddam Hussein. Ông thúc đẩy Mỹ đưa quân vào quốc gia này với niềm tin rằng Iraq có vũ khí hủy diệt hàng loạt và liên kết với các nhóm khủng bố. Ông Rumsfeld là một trong những bộ trưởng quốc phòng phục vụ lâu nhất trong lịch sử Mỹ. Ông từng 2 lần giữ chức Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ. Lần đầu tiên ông đảm nhiệm chức vụ này là giai đoạn 1975-1977 dưới nhiệm kỳ của cựu Tổng thống Gerald Ford, còn lần sau là dưới nhiệm kỳ của cựu Tổng thống George Walker Bush 2001-2006. Vào ngày 1 tháng 7 vừa qua, thì Tổng thống Mỹ Joe Biden và đệ nhất phu nhân có kế hoạch tới bang Florida để chia buồn với gia đình các nạn nhân thiệt mạng và mất tích trong vụ sập tòa nhà 12 tầng tại Miami. Chuyến đi này là lần thứ 2 Tổng thống Biden tới khu vực xảy ra thảm họa sau lần thăm bang Texas hồi tháng 2 năm nay để chia buồn với các nạn nhân của một trận bão kinh hoàng. Ông Biden có kế hoạch thăm Miami sớm hơn nhưng đã hoãn lại do ông không muốn ảnh hưởng tới các nỗ lực cứu hộ. Trước đó, thì Tổng thống Mỹ đã ban hành một sắc lệnh khẩn cấp để các quan chức bang và chính quyền địa phương cung cấp sự hỗ trợ cần thiết cho công tác cứu hộ. Cơ quan quản lý khẩn cấp liên bang và quân đội cũng đã cử các nhóm tham gia cứu hộ. Tuy nhiên, công tác tìm kiếm vẫn đang gặp khó khăn, một phần do thời tiết mưa lớn. Đến nay đã có 18 người thiệt mạng sau vụ việc, 145 người được thông báo vẫn còn mất tích. Quá trình điều tra nguyên nhân xảy ra vụ việc cũng đang được làm rõ.
Kính thưa quý vị, vừa qua thì Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đã nhấn mạnh quyền phụ nữ tại Hội nghị Thượng đỉnh Paris. Trong đó, bà khuyến khích phụ nữ đấu tranh cho quyền tự do ngôn luận và bình đẳng giới là một trong những nhân tố góp phần củng cố nền dân chủ của một quốc gia. Hôm thứ Tư ngày 30 tháng 6, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris cho biết phụ nữ bị tước quyền tự do ngôn luận hoặc quyền tự do bầu cử nên đấu tranh cho quyền lợi chính đáng của mình và Mỹ luôn đứng về phía họ. Phát biểu này được đưa ra trong diễn đàn bình đẳng thế hệ tại hội nghị thượng đỉnh do Tổng thống Pháp Emmanuel Macron chủ trì. Bà Harris nói dân chủ đang bị đe dọa ở nhiều nước trên thế giới. 2 tháng sau khi nhậm chức, bà Harris cho biết chính quyền của Tổng thống Joe Biden sẽ phục hồi quan hệ đối tác của Washington với Phụ nữ Liên Hiệp Quốc, một cơ quan của Liên Hiệp Quốc chuyên trách về bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ. Cũng trong hội nghị thượng đỉnh, bà Melinda Gates cho biết quỹ từ thiện Gates sẽ ủng hộ 2,1 tỷ đô la để tăng cường bình đẳng giới, hơn một nửa sẽ dành cho sức khỏe tình dục và quyền sinh sản, trong khi 100 triệu đô la sẽ được chi để giúp phụ nữ nắm giữ các vị trí quyền lực trong chính phủ và trong công sở. Còn tại khu vực Trung Đông, vừa qua, Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier đã đến Israel trong chuyến thăm chính thức, nơi ông dự kiến sẽ hội đàm với chính phủ mới do Thủ tướng Naftali Bennett dẫn đầu. Trước đó, thì văn phòng của ông Steinmeier cho biết chuyến thăm đã bị trì hoãn vào năm ngoái do đại dịch Covid-19, nhằm mục đích để tôn vinh và củng cố tình hữu nghị giữa hai quốc gia. Vào thứ Năm, thì ông Steinmeier cũng đã gửi lời tạm biệt với Tổng thống sắp mãn nhiệm của Israel, ông Reuven Rivlin, và sẽ gặp người kế nhiệm là ông Isaac Herzog. Chuyến thăm cuối cùng của Tổng thống Đức tới Israel là vào tháng 1 năm 2020, khi ông tham dự buổi lễ kỷ niệm 75 năm giải phóng trại tập trung Auschwitz của Đức Quốc xã. Kính thưa quý vị, Giáo hoàng Francis và các nhà lãnh đạo Cơ đốc giáo của Liban đã bắt đầu cuộc họp thượng đỉnh vào thứ Năm 1 tháng 7 để thảo luận về các tôn giáo có thể giúp Liban vượt qua cuộc khủng hoảng như thế nào, trong bối cảnh nước này đang vật lộn với tình trạng nghèo đói tồi tệ nhất kể từ cuộc nội chiến kết thúc vào năm 1990. Đức Giáo hoàng và các nhà lãnh đạo Cơ đốc giáo của Lebanon đã gặp nhau và đi bộ từ dinh thự Standa Makta đến vương cung thánh đường Thánh Peter. Giáo hoàng mặc áo màu trắng và các vị lãnh đạo mặc đồ đen, thắp nến và cầu nguyện trước mộ Thánh Peter dưới bàn thờ chính của vương cung thánh đường. Cuộc họp có sự tham gia của các đại diện từ Công giáo La Mã, Maronite, chính thống giáo Hy Lạp, Armenia, chính thống giáo Syria và Tin Lành. Từ vương cung thánh đường, họ di chuyển đến hội trường Clementine trong cung điện tông tòa của Vatican. Đức Giáo hoàng cho biết ông muốn thăm Lebanon. Bộ trưởng Ngoại giao của Vatican, Đức Tổng giám mục Paul Gallagher, tuần trước cho biết chuyến thăm có thể diễn ra vào cuối năm nay hoặc đầu năm sau. Ông nói, cộng đồng Cơ đốc đang suy yếu, có nguy cơ khiến sự cân bằng nội bộ ở Lebanon bị phá hủy, gây nguy hiểm cho sự hiện diện của người Cơ đốc ở Trung Đông. Lebanon vẫn chưa thể phục hồi sau vụ nổ hóa chất kinh hoàng tại cảng Beirut năm ngoái khiến 200 người thiệt mạng và thiệt hại hàng tỷ đô la, làm suy yếu nền kinh tế vốn đang đối mặt với suy thoái. Sự suy thoái kinh tế của Lebanon đã đẩy phần lớn người dân vào cảnh nghèo đói kể từ cuộc nội chiến năm 1975 đến năm 1990. Kính thưa quý vị, vừa qua thì Ngoại trưởng Yair Lapid trở thành Ngoại trưởng Israel đầu tiên trong lịch sử tiến hành chuyến thăm chính thức 2 ngày tới các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE và khai trương đại sứ quán tại Abu Dhabi và tổng lãnh sự quán ở Dubai. Việc Israel lần đầu tiên có một đại sứ quán ở vùng vịnh cho thấy mối quan hệ căng thẳng kéo dài giữa Israel với UAE và thế giới Ả Rập nói chung đang dần được hóa giải và đạt những bước ngoặt lịch sử. Chuyến thăm lịch sử của Ngoại trưởng Israel Yair Lapid đến thăm UAE là sự tiếp nối quá trình bình thường hóa sau 9 tháng hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao theo một thỏa thuận có tên là Hiệp ước Abraham do Mỹ làm trung gian. Mối quan tâm chung của cả hai bên là Iran và những kỳ vọng về hợp tác thương mại. Phát biểu tại lễ cắt băng khánh thành đại sứ quán ở Abu Dhabi, Ngoại trưởng Israel khẳng định Trung Đông là ngôi nhà chung. Israel muốn hòa bình với các nước láng giềng, với tất cả các nước láng giềng. Chúng tôi không đi đâu cả. Trung Đông là ngôi nhà của chúng tôi. Chúng tôi kêu gọi tất cả các nước trong khu vực công nhận điều đó và đến nói chuyện với chúng tôi.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Israel cho rằng lễ khai trương chỉ mang tính biểu tượng bởi trên thực tế, đại sứ quán và lãnh sự quán đã hoạt động từ 4 tháng nay. Sự kiện mang tính lịch sử này được kỳ vọng sẽ mở ra mối quan hệ tốt đẹp hơn giữa Israel với các nước Ả Rập láng giềng trong khi vẫn đảm bảo duy trì an ninh trong nước. Các thông tin thú vị khác, thưa quý vị, truyền thông Anh mới đây đưa tin vào ngày 1 tháng 7 thì hoàng tử Anh William cùng người em trai Harry đã gác lại mọi hiểu lầm để khánh thành một bức tượng tưởng niệm người mẹ đã quá cố của họ, công nương Diana, nhân ngày sinh nhật lần thứ 60 của bà. Mối quan hệ giữa hoàng tử William và người em trai Harry luôn là chủ đề được giới truyền thông quan tâm và săn đón. Nhiều nguồn tin đồn đoán rằng họ có những mâu thuẫn trầm trọng kể từ khi hoàng tử Harry và vợ là cô Meghan Markle quyết định rời hoàng gia vào đầu năm 2020. Tuy nhiên, cả hai đều trông rất thoải mái trong lần xuất hiện cùng nhau mới nhất tại lễ khánh thành bức tượng cố công nương Diana, được tổ chức riêng vào ngày 1 tháng 7 vừa qua, đúng dịp kỷ niệm sinh nhật của bà. Trong một tuyên bố chung tại buổi lễ, hai hoàng tử Anh chia sẻ, hôm nay, vào đúng ngày sinh nhật lần thứ 60 của mẹ chúng tôi tưởng nhớ đến tình yêu, sức mạnh, tính cách, những phẩm chất tốt đẹp, giúp bà lan tỏa năng lượng tích cực khắp thế giới và thay đổi nhiều cuộc đời. Mỗi ngày, chúng tôi đều cầu nguyện rằng bà vẫn ở bên chúng tôi, hy vọng rằng bức tượng này sẽ mãi mãi là biểu tượng cho cuộc đời và di sản của bà. Theo hãng tin Reuters, bức tượng đồng thể hiện hình ảnh công nương Diana cùng 3 trẻ em về quanh, được đặt ở vườn Sukan, cung điện Kensington, London, nơi bà từng sinh sống. Vừa qua, thì nữ hoàng Đan Mạch Margrethe đệ nhị đã tuyên bố khánh thành bảo tàng về đại văn hào Hans Christian Andersen ở thành phố Odense, quê hương của ông. Đây là dự án cải tạo kéo dài 10 năm từ ngôi nhà cũ của nhà văn. Bảo tàng Hans Christian Andersen do kiến trúc sư Nhật Bản Kengo Kuma thiết kế. Ông cũng là người đã thiết kế sân vận động Olympic ở thủ đô Tokyo. Kinh phí xây dựng của dự án này rơi vào khoảng 62 triệu đô la Mỹ, phần lớn là do các quỹ tư nhân bảo hiểm đóng góp. Bảo tàng Hans Christian Andersen có diện tích 5.600 m² và có thể phục vụ 250 khách cùng một lúc. Bảo tàng được xây dựng từ gỗ và kính với 2/3 công trình nằm dưới lòng đất. Chính phủ Mexico ngày 30 tháng 6 vừa qua xác nhận công ty xây dựng của tỷ phú nước này Carlos Slim sẽ sửa chữa miễn phí tuyến đường sắt trên cao ở thủ đô Mexico City bị sập vào đầu tháng 5 vừa qua. Tại một cuộc họp diễn ra mới đây, Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador cho biết tỷ phú Carlos Slim đã quyết định trả toàn bộ chi phí xây dựng lại đoạn đường sắt trên cao tại thành phố Mexico. Sau khi đó bất ngờ bị sập vào tháng 5 vừa qua, được biết đoạn đường sắt trên thuộc tuyến đường sắt số 12 do công ty của ông Slim xây dựng, nhưng thông tin chi tiết về số tiền sửa chữa lại không được công bố. Cũng trong cuộc họp trên, ông Slim nhấn mạnh rằng tuyến đường sắt số 12 không có bất kỳ sự cố nào khi được đưa vào hoạt động vào năm 2012 với sự phê duyệt của các chuyên gia quốc tế. Đến nay, tuyến đường này đã phục vụ cho hàng triệu lượt khách. Tuy nhiên, theo kết quả sơ bộ của cuộc điều tra độc lập về vụ tai nạn, nguyên nhân dẫn đến sập đoạn đường sắt trên cao được xác định là do lỗi cấu trúc. Trước đó, vào ngày 4 tháng 5, một đoạn đường sắt trên cao tại đô thị Mexico đã bất ngờ bị sập, khiến 26 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương. Đây được xem là vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng nhất xảy ra ở quốc gia này trong nhiều năm trở lại đây. Một cuộc điều tra độc lập đã được triển khai ngay sau đó, song kết luận cuối cùng về nguyên nhân vụ tai nạn nghiêm trọng trên vẫn chưa được công bố. Ngày 1 tháng 7, thì Slovenia cho biết đã tiếp nhận chức chủ tịch luân phiên EU sau khi nhiệm kỳ của Bồ Đào Nha kết thúc. Trong nhiệm kỳ của mình, thì Slovenia dự kiến sẽ tập trung vào các nỗ lực giúp toàn khối tăng cường pháp quyền, phục hồi kinh tế, chuyển đổi kỹ thuật số và phát triển công nghệ xanh. Slovenia trở thành quốc gia tiếp theo đảm nhận cương vị chủ tịch luân phiên EU sau khi Bồ Đào Nha kết thúc nhiệm kỳ của mình vào ngày 1 tháng 7. Slovenia đã gia nhập EU vào năm 2014 và từng đảm nhiệm vai trò chủ tịch liên minh vào đầu năm 2018. Với nhiệm kỳ 6 tháng của mình, Slovenia dự kiến sẽ tập trung đẩy mạnh thực hiện các nỗ lực của toàn khối nhằm tăng cường pháp quyền cho EU, đồng thời ưu tiên phục hồi kinh tế, chuyển đổi kỹ thuật số và phát triển công nghệ xanh. Trước đó, trong một thông điệp đăng trên mạng xã hội Twitter, Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Costa đã thông báo nước này chính thức kết thúc nhiệm kỳ giữ chức chủ tịch luân phiên EU của mình. Đồng thời, ông Costa còn nhấn mạnh,
Ba mục tiêu mà quốc gia này đã hoàn thành gồm phục hồi kinh tế xã hội, phát triển trụ cột châu Âu về quyền xã hội và quyền tự chủ chiến lược của một EU mở cửa với thế giới, cũng như đẩy mạnh triển khai các công tác phối hợp ứng phó với đại dịch Covid-19 và chiến dịch tiêm chủng. Có thể thấy trong 6 tháng nhiệm kỳ vừa qua của Bồ Đào Nha, EU đã đạt được nhiều tiến bộ tiêu biểu như hướng tới mục tiêu phục hồi xanh và chuyển đổi kỹ thuật số thông qua việc phê chuẩn luật khí hậu đầu tiên hay chứng nhận kỹ thuật số về Covid-19 và hệ thống cáp tàu ngầm hiện đại EllaLink kết nối giữa các nước châu Mỹ Latin và châu Âu. Vừa qua thì ông Giancarlo Vitali, thuyền trưởng của con tàu container bốc cháy và chìm ngoài khơi bờ biển phía tây Sri Lanka, gây ra một thảm họa môi trường lớn, đã phải ra hầu tòa ở Colombo vào thứ Năm 1 tháng 7. Ông Giancarlo Vitali, thuyền trưởng người Nga nằm trong số 15 người bao gồm cả kỹ sư trưởng và phó kỹ sư trưởng, bị chính phủ buộc tội vào tuần trước với cáo buộc vụ hủy hoại môi trường do vụ cháy và chìm con tàu container ngoài khơi bờ biển phía tây Sri Lanka. Đây là phiên điều trần được tổ chức để cập nhật cho các tòa án về tình hình điều tra. Phiên tòa chính thức sẽ diễn ra vào ngày 15 tháng 7. Ông Vitali trước đó đã được tại ngoại với số tiền 10.000 đô la và bị cấm xuất cảnh. Tàu MV Express Berkeley Singapore chở 1.486 container, trong đó có 25 tấn axit nitric cùng một số hóa mỹ phẩm khác, đã neo đậu ngoài khơi bờ biển phía tây của Sri Lanka kể từ khi ngọn lửa bùng phát hôm 20 tháng 5. Chính phủ Sri Lanka đã yêu cầu tiền bảo hiểm ban đầu là 10 triệu đô la cho chi phí dập lửa và thiệt hại sinh kế cho khoảng 50.000 người. Kính thưa quý vị, ứng dụng video dạng ngắn TikTok mới đây cho biết họ đã phải xóa 62 triệu video trong 3 tháng đầu năm nay do vi phạm các nguyên tắc. Động thái này được cho là hành động kiên quyết của TikTok trong nỗ lực giải quyết các mối lo ngại liên quan đến vấn đề bảo vệ quyền riêng tư. Vào quý 1 năm 2021, TikTok quyết định thẳng tay xóa bỏ khoảng 62 triệu video, tương đương khoảng 1% tổng số video được đăng trên nền tảng này, vì chúng vi phạm các danh mục như ảnh nhạy cảm, hoạt động quấy rối, bắt nạt và hành vi liên quan đến thù hận. Kể từ năm 2019, TikTok luôn đưa ra những báo cáo về các con số thống kê minh bạch sau khi nền tảng này trở nên phổ biến trong giới trẻ và bị yêu cầu nghiêm ngặt về những vấn đề liên quan đến nội dung và quyền riêng tư. Nhằm giữ chân người dùng, TikTok đã mở một trung tâm kiểm duyệt nội dung tại văn phòng Los Angeles vào năm ngoái. Đây được xem như một trong những nỗ lực của TikTok để tăng cường thực hiện các tính năng bảo mật và quyền riêng tư. Và kính thưa quý vị, đến đây thì bản tin Thế giới hôm nay xin được khép lại. Thay mặt những người thực hiện chương trình, Phi Yến xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.